Các anh chị hãy dành một tràng pháo tay để chào đón Okay, tiến thank sĩ you to the Phu. two MCs for the very nice introduction, and Xin cảm ơn very tất good cả các afternoon anh to chị all of you who MC are đã tuning có in dành một lời giới thiệu from rất là as tuyệt vời far về as tôi. I understand Xin chào tất cả Singapore, các anh chị đã phân Vietnam, phối Malaysia. đến từ It's an Malaysia, absolute honor to be Singapore, Việt speaking to Nam, each and every Indonesia one of và nhiều you. thị trường Thank you khác. to Elken for the Cảm invite to ơn speak tập đoàn as Elken well đã on mời tôi a chia very sẻ trong chương important trình ngày topic. hôm nay. I'm very honored to be representing the International Và Specialist tôi rất Eye là tự Center, hào khi đại diện là and một trong as you những đại know, diện của we have Trung tâm chuyên branches khoa also all mắt quốc throughout tế Kuala Southeast Lumpur Asia, sẽ đến với các Singapore, anh chị trong chương Myanmar, and trình Kuala chiều Lumpur, ngày hôm Malacca, nay. everywhere throughout Malaysia. It's an absolute honor to be representing Isaac and also our parent company, Eye Hospital Group in China. So the topic for today is the three amigos. So I will be speaking to you about probably the three most commonly seen eye Trong chương trình ngày hôm conditions nay, in tôi sẽ chia sẻ với tất Asia, cả các anh Southeast chị Asia, ba vấn đề probably thường the gặp, cũng world. chính là ba căn bệnh And phổ biến nhất as ở you can mắt. tell, the topic today is Và ba silent trạng thái này thường blindness. Now, sẽ không why có is biểu that? hiện gì ở giai đoạn đầu nên chúng thường được gọi là các vấn Now, đề thầm lặng dẫn the đến mù objectives và anyway ở mắt. today is Và to hôm give you nay a chúng brief ta sẽ đi overview đến với ba of vấn đề chính. these three conditions, and Trọng tâm also to của chương make you trình chiều hôm aware nay là of giúp the tất cả fact các anh that chị có một cái nhìn tổng quan về these ba vấn đề thường conditions gặp ở mắt. can Chương affect trình chúng your ta giúp vision chúng in ta a nhận thức được silent những fashion, vấn đề especially này early có thể on. ảnh hưởng đến thị So lực it của is chúng very ta như thế common nào for và chúng ta people có who thể have làm had gì these để nâng problems cao nhận early thức to not even của chúng know ta that they have a problem để at tránh all. tình trạng Even rơi though vào tình trạng là mù two loà of một cách these conditions can be thầm lặng. blinding. It can Và actually tầm quan take trọng của away your việc vision, khám và kiểm steal tra your mắt thường vision. xuyên So cho dù là the các anh most chị important chúng ta part of có this vấn đề talk gì to về take mắt hay away không. is the importance of getting your eye screened. If you've never had an eye test before in your life, then it's a good idea to have your eyes checked. So the three conditions I will be talking about are number one, glaucoma Ba nội or dung chính mà tôi 青光眼. sẽ cùng đi qua với các Number anh chị trong two, buổi chiều ngày hôm nay. cataract Thứ nhất or đó là bệnh 白内 tăng 障 nhãn áp. or Thứ some people hai đó call là it bệnh đục thủy tinh 眼膜, thể. 内 Thứ 膜. ba đó là Number bệnh tiểu three, đường. diabetes, and specifically how diabetes affects your eye. Và cụ thể hơn là bệnh tiểu đường sẽ ảnh So hưởng đến mắt without của further chúng ta ado, như thế nào. glaucoma. Và chúng ta hãy bắt Now, đầu what is với lại bệnh glaucoma? tăng nhãn áp. This is a progressive Bệnh tăng nhãn áp condition. là A gì? Tăng nhãn progressive áp hay condition còn is gọi something là that bệnh gets thiên đậu worse thống and cườm worse nước, with là time. một If căn you do bệnh not có do diễn biến nặng anything dần theo thời to gian và treat it, dẫn đến it mù will loà một take cách thầm away lặng. more and more of your vision. It is a silent condition. So for most people with Bệnh gây ra những tổn thương dẫn glaucoma, they đến dây do thần kinh not thị giác know ở that they have hậu it. khu thần kinh thị giác, The và condition chính những damages dây the thần kinh này nerve sitting at the sẽ back of the eye. So thị all of giác us này have a sẽ giúp nerve that kết nối mắt connects the bạn eye với to não the bộ. brain. It is like a Những dây thần cable. kinh thị giác So này like all một khi đã bị nerves tổn thương inside thì your cũng body, không thể the nào phục major hồi lại nerves, được, when và they tất cả get chúng ta cũng không thể damaged, lấy it is thể not nào lấy lại thị lực possible được như to trước. regenerate the nerve. It is Bệnh not tăng nhãn possible áp to sẽ ảnh hưởng improve rất the lớn nerve. đối So với this lại will đôi mắt của cause chúng you to ta. Có lose rất nhiều bệnh vision nhân mắc phải bit chứng tăng nhãn by áp nghiêm bit. And trọng và once you họ have phải chấp lost the nhận với vision, điều là họ you mất đi thị cannot lực get vĩnh it viễn. back. For most patients with glaucoma, not everybody, for most patients, we find that the pressure inside the eye can be raised. What is this eye pressure? It's a little bit like blood pressure, but this is inside the eye. So the eye is full of Đối với fluid. tất cả những Okay, bệnh the nhân tăng fluid nhãn áp thì the vấn đề fluid tăng nhãn áp xảy ra provides như thế nào? Đó nutrients là to áp lực things trong mắt inside the chúng ta eye and sẽ it tăng lên circulates. vì thủy So dịch không it's được tiết constantly being ra produced and then như bình thường, drained. và So if there is a thủy dịch problem with the động lại trong mắt circulation, khiến if cho there áp is a suất của mắt problem tăng with lên dẫn đến bệnh draining tăng of nhãn the áp. eye, the fluid from within the eye, then the pressure inside the eye is going to build up. So if you have a high pressure in the eye, then you have this lifetime risk of actually losing your vision from glaucoma. Okay, so there are other risk factors that can cause glaucoma. And the one thing that we cannot do anything about is increasing age. So we know that about Một trong những 1% rủi of ro có thể 40-year-olds dẫn will have đến bệnh tăng nhãn glaucoma. áp có thể Now liên that quan number đến tuổi goes up tác. to anything Khi các anh chị between càng 6 lớn thì and chúng ta 7 or càng even dễ mắc bệnh tăng 10% nhãn for áp. patients who are above the age of 65. Và thường So là những if you người từ imagine a độ tuổi room 65 trở full đi, of chúng ta sẽ 65-year-olds and trong nhóm above, nguy 10 cơ rủi people ro lớn who are nhất về 65 and bệnh above, tăng nhãn áp. maybe one of them will have glaucoma, and there is a good chance this person will not know that they have glaucoma.
Okay. Và So if thậm you have chí a có rất là family nhiều người member khi who has họ mắc been phải bệnh affected tăng by nhãn áp, bản thân glaucoma họ who cũng has không nhận lost ra họ vision đang from mắc phải bệnh glaucoma, tăng that nhãn áp, also vì puts đây your là risk căn bệnh of thầm lặng và không có glaucoma biểu hiện up. gì ở giai đoạn ban đầu. There are other risk factors. For example, if you've had previous surgery to your eyes, and there is one Và một thing here trong I would những like to emphasize, which is very important for rủi ro glaucoma, khác đó là which xuất is phát từ long-term việc trước đây bạn đã medication từng use. có So if những you are on long-term medications, and there is bệnh về mắt one in và chúng ta particular called sử dụng steroids, thuốc điều trị lâu năm, steroids. thì những điều So này cũng these ảnh are hưởng đến things that vấn might đề come in tăng tablet nhãn áp form. và khiến cho bạn It mắc might phải come bệnh in tăng nhãn cream áp. form if you have a lot of eczema, for example, or even simple eye drops that you get from outside, where you have a red eye, you go somewhere like a pharmacy and you get given eye drops. They can Một ví contain dụ cụ thể steroid eye cho việc drops. khi mà các Now, anh chị steroid có eye thể sử drops can dụng cause the thuốc nhỏ mắt. pressure in the Ví dụ eye như to khi các go anh up chị to bị đỏ very mắt, các anh high chị có thể levels. đến một hiệu So thuốc và mua thuốc nhỏ anytime mắt. you are on Tuy nhiên nếu steroid, như trong thuốc nhỏ mắt này anything, có chứa your thành phần pressures in your eyes will need to be checked steroid, and là thành monitored. phần And if you go to a thuộc dạng pharmacy and you hormone, get some eye thì drops thành phần for này sẽ ảnh red hưởng eyes rất and eye tệ infection, đến it is worth nhãn áp của checking các with anh the chị. Và khi các pharmacist anh or chị your sử dụng GP whether thuốc there nhỏ are mắt any có thành phần steroids in the eye steroid drops. And này if lâu there dài thì are, sẽ ảnh you hưởng need đến to vấn be đề very careful with your pressures. nhãn áp của các anh chị sẽ How tăng lên common và is các anh chị sẽ bị glaucoma? bệnh tăng nhãn áp. It's a big problem actually. So the World Vậy Health bệnh tăng nhãn áp Organization phổ lists biến như glaucoma as thế a nào? priority Theo eye Tổ chức Y tế disease. Thế It's very giới thì bệnh important. tăng nhãn áp We cũng think là một that there trong are những about bệnh về 78 mắt million được quan people tâm in hàng the đầu. world with glaucoma, and this number is going up Hiện tại and bệnh tăng up. nhãn áp cũng chính là một And vấn over đề vô cùng nhức 10%, nhối, as we said, và of có đến 65-year-olds 78 will triệu suffer from người trên toàn glaucoma. cầu mắc bệnh này. There Trong are đó có about 10% 5.2 số người million mắc people bệnh in là the trên world that have 65 gone tuổi. blind from glaucoma. So this is 15%, 1/5 of Và global có đến blindness. 5,2 And triệu this người puts it at number bị 2 mù trên for toàn cầu leading vì ảnh hưởng causes of của global glaucoma. blindness. Và những So người bị this mù is a do cross glaucoma section. This chiếm is a 15% side view. tổng số When you người look at the mù eye trên from toàn the cầu. side, Và this is what the glaucoma eye thì looks like. bệnh tăng You nhãn have áp the cũng front được of the xem như eye là to một the kẻ left of trộm the thị lực picture thầm lặng. here. You have fluid circulating inside the front, which gives you the pressure. This is the lens that sits inside the eye. Okay, I'll be talking about the lens in a second. And then you've got the nerve that sits at the back of your eye. This is what we call a visual field test of someone with glaucoma. A visual field test is a Trên màn test hình các anh chị có thể which thấy checks là kết the quả kiểm tra whole trường of thị your lực outside đối với vision những bệnh nhân plus tăng nhãn áp. everything Và đây inside là as một well. So bài it kiểm checks for tra toàn the bộ peripheral part tầm of your nhìn vision bên ngoài which của you các may anh not chị. even Đối notice với that nhiều you have trường hợp lost. bệnh tăng nhãn So áp on the thì tầm first nhìn bên picture, ngoài sẽ picture bị ảnh A, hưởng đầu tiên. this is the Vào ở easiest giai đoạn picture to sớm thì look các anh at, chị this cũng có little thể thấy, thing các here. anh chị hãy nhìn vào So hình you might A, notice that mỗi there người are đều có black một điểm đen areas như and vậy light trong trường thị areas. lực The của mình. black Đây areas chính là are bản parts đồ where the mắt patient trái is của not một bệnh nhân tăng nhãn seeing áp. the light Nó that cũng is cho chúng ta stimulating, thấy được that is toàn being bộ cảnh vật stimulating xung the, quanh that's mà người stimulating đó the có eye. So thể nhìn thấy được. black areas the patient Điểm is no đen longer ở đây seeing. thì We all have a black spot là here. This is normal tất cả chúng ta because đều the sẽ có nerve những doesn't pick up điểm any đen nhất light, định and như that's các anh where chị the có thể nerve thấy trên màn sits. hình. But Và this in the đó là corner do here, tế this bào is thị where the lực bị thần patient's kinh bị tổn nose thương và is. không đón This nhận is được bất kỳ abnormal. thông This is tin ánh sáng early nào. glaucoma. So at Nhưng this đến phần early này stage, thì the sẽ là patient không bình will thường. not Bệnh notice nhân không any nhìn thấy gì ở problem. phía So if dưới. we don't pick it Đây up, you như don't là know các anh chị about có it. thể thấy một mảng So màu if đen. you have glaucoma, it's not treated, it Nhưng mà becomes họ không like nhận được this. It gets worse nhận thức and được gì về worse. tình trạng And của then họ. eventually it will take away Anh chị hãy all of hình the dung là outside vision. And các anh chị hãy even at nhìn vào this một phần late nào đó thì stage thường chúng ta picture chỉ tập C, trung vào you phần can trung see khu there's only thôi. a little bit Thì of trong tương lai whiteness các anh chị có left. thể mất đi khá nhiều Okay, thị lực even at về cái điều mà anh chị this không late biết. stage, a lot of Và ở people trong giai don't đoạn actually tiến triển know thì they have bệnh a nhân mất nhiều problem. thị lực They hơn. come to us to Nhưng say vẫn my nhìn vision's rõ a vào little phần bit ở blurry, phần but trọng actually tâm they've nên already họ lost không about nhìn 70, ra vấn đề là 80, họ đang mắc phải 90% of chứng the tăng vision. nhãn áp. It's Ở giai because đoạn what cuối của we bệnh tăng nhãn áp perceive thì cho as dù anh chị có vision tin hay is không, actually nhiều bệnh only a nhân vẫn very không nhận small ra được central vấn đề part. là So you đang can diễn ra với lose họ. a lot of Mặc your dù outside màu vision đen without even gần như đã bao noticing phủ it. kín cả trường thị lực. Có Just to try and thể give là you a họ chỉ little bit cảm more of a thấy là picture, sự vật xung quanh if trở you nên have mờ no thôi. problems, you have no problems, you see Các very anh chị có well. thể thấy đây là If một you have trường thị very lực early bình thường. glaucoma, Và khi it mà can các anh maybe chị affect a bắt small đầu bị part of bệnh your vision. tăng You nhãn may áp not ở giai actually đoạn đầu thì notice các anh there chị is a có thể problem. thấy là Maybe a hình bit ảnh of của chúng ta nhìn blurring, sẽ mờ
đi, smudging, you các don't anh think bị about nhòe it, you đi và các anh ignore chị it. chỉ nhìn thấy được một At the phần, very late stage, you may be phía left bên with trên just thôi. Và tunnel khi mà chúng vision. You ta đến might giai be đoạn cuối bumping thì into chúng ta things chỉ more nhìn thấy frequently. rõ ở If khu you're vực trung tâm, driving, this is trường thị dangerous lực mà because you thôi, won't còn see a xung quanh thì car tất coming cả from đều the mờ side, đen you won't hết, see các a anh chị small không thể child thấy that's được. walking across the road. And even at this stage, a lot of people don't know they have a problem. Và trong giai đoạn này thì thường là những How, người không nhận therefore, thức it's so được là serious. vấn đề How là do họ we đang mắc phải diagnose? bệnh tăng How nhãn do we áp. Vậy detect làm thế glaucoma? nào để chúng ta Remember, in the early có thể biết stages, được là for chúng ta the đang bị bệnh vast tăng nhãn áp majority of glaucomas, trong there giai is đoạn no sớm warning để sign. có thể tìm ra You cái will phương not pháp be able to tell me that you điều have trị cho phù hợp? glaucoma.
So we rely on these things called screening. We will have to screen for Các anh glaucoma. chị hình dung là We'll bệnh have tăng to nhãn have an áp là eye một căn bệnh không để examination. lại biểu And hiện this is a và problem không in có triệu Asia. chứng, nó là được So xem như là một kẻ when I cấp was thị lực in thầm the lặng. United Vì vậy Kingdom, chúng the ta anh chị được UK, khuyên là chúng anytime ta you have a pair of đi khám glasses và kiểm made, tra thị the lực mắt, opticians will sức check khỏe your định kỳ. pressure. The opticians will have a look at the nerve at the back of your eye. And yes, they sell you a pair of glasses, but they also do all these things. So if they think the pressure is high or the nerve looks Khi các damaged, they anh will chị refer ở you một độ tuổi straight nhất to a định thì các anh chị hospital thường xuyên đi where khám you sức come to khỏe see a định kỳ. specialist like me. Tuy nhiên các anh chị Now thường in quên đi Malaysia, khám sức khỏe về unfortunately, we mắt. do not have this Nhiều người chỉ screening. quan tâm đến đường So huyết, cholesterol after trong coming máu back nhưng to lại không Malaysia, quan I've tâm đến actually sức khỏe đôi mắt noticed của that mình. we are picking Các anh up chị phải thường glaucoma xuyên kiểm tra thị very, lực, kiểm tra very nhãn áp, late. kiểm tra thần kinh thị giác, So trường it thị is giác và chụp important CT to khu have thần your kinh thị eyes giác phía sau checked mắt and nếu như screened, cần thiết để phát hiện là particularly chúng ta if, có for những tổn example, thương you nào have đó a hay family không. member with glaucoma, lost vision. If you've never had an eye test above the age of 40, 45, get screened. What we Nếu như will các anh do chị is we will không đi check the khám sức pressure khỏe for về you mắt using our khi mà các anh machines. chị ở độ We tuổi will have a 40 look đến at the 45 thì các anh nerve chị có thể ourselves. phải We đối will diện also với do a một scan of tình the trạng nerve rất là tồi and tệ, đó also là các anh maybe chị put có you thể on the mất đi visual field tầm nhìn vĩnh machine viễn. to have a visual field test like you saw just now. And this is the most important part of the talk, okay? Early detection and early treatment gives Và the điểm mấu chốt patient ở đây là the chúng ta cần best phát hiện và điều possible trị sớm. chance Đa of số mọi người có keeping thể their phòng ngừa vision được in their việc lifetime. mất thị The lực do earlier tăng nhãn áp, we nhưng vẫn có recognize the nhiều người thực problem, sự không may mắn the khi họ more vẫn vision bị we mất thị have lực vĩnh to viễn mặc save. dù họ đã làm đúng với những điều Okay, họ cần làm. and that's Đơn very giản là họ nằm important trong because không nằm trong nhóm we are những người saving may mắn vision, có we thể are điều trị được. preserving vision. For Nếu các anh glaucoma, chị we bị tăng nhãn cannot áp thì làm improve thế your nào chúng vision. ta có We thể cannot ngăn chặn khỏi việc reverse bị mất thị lực. what has been lost. So we Chúng cannot, ta cần it's all làm about việc chúng ta prevention. cần làm là And hạ in nhãn áp order to trong mắt try và to mục tiêu hướng đến là ngăn reduce the chặn mất risk thị of lực you losing more vision, you thêm have to và ổn định lower tầm the nhìn. eye pressure Với những tổn inside thương the xảy ra eye. hiện tại, thị How do lực we lower the đã mất đi pressure? và Now chúng we ta know không that thể pressure nào lấy is lại được. because of Nên fluid khi in càng the phát eye hiện sớm thì càng circulating. ngăn ngừa You được can either việc mất thị turn the lực. tap off so you can reduce the fluid being produced inside the eye, Nè, or you can help the eye to tăng nhãn drain áp là như fluid thế a nào? little bit Khi mà better. thủy dịch sẽ lưu Okay, thông ở so vị there are trí a lot viền of phòng của ways mắt, to do thủy dịch được this. sản sinh ở And một the khu vực cụ easiest, the thể most convenient way to do this nằm trong are eye drops. Eye drops nằm giữa are giác the mạc easiest và way to thủy tinh lower the thể của chúng pressure. ta. Thủy Most dịch of them are thì very dùng safe and very có giúp cung effective. cấp dưỡng chất There và are combination cho drops giác we mạc can và thủy tinh use thể của to chúng ta. make it easier Cách for dễ dàng nhất patients. để hạ nhãn But áp the one thing about eye drops is once you chúng ta start làm using hạ them, they nhãn áp have hoặc to là be tăng cường put in lượng dịch tiết every ra khỏi mắt, single day. And once we hoặc là start the làm eye giảm drops, they lượng tend to be dịch forever. sản We sinh don't trong mắt. usually stop Cách dễ the dàng eye nhất là drops các anh chị hãy sử dụng thuốc unless nhỏ you mắt. had Thuốc nhỏ surgery. mắt là một trong những phương Eye pháp drops an are toàn và generally hiệu quả safe, nhất. but they can Có rất cause nhiều loại thuốc nhỏ mắt discomfort, khác nhau. redness, stinging, Các anh chị itching, hoàn toàn and có also thể some kết more hợp serious side effects, vài but loại those thuốc are nhỏ mắt rare. với nhau. Một lưu ý khi These các are anh the chị eye sử dụng drops thuốc that I nhỏ mắt have là at khi my các anh chị bắt đầu sử disposable dụng at thuốc nhỏ mắt thì chúng ta IZKL. phải And you can tell phải dùng at liên the tục top mỗi row ngày. you have 1, 2, 3, 4 different Và hiện types tại of thì eye drops. Okay, just ignore the trên màn bottom hình for a có rất là second. nhiều loại So thuốc nhỏ mắt usually we khác will nhau, start with chia one thành nhiều class nhóm 1, first, nhóm 2, and if the nhóm 3, pressure nhóm 4. is Và good, các anh chị we hoàn leave toàn it. có If the thể kết pressure hợp is not good sử enough, dụng loại thuốc or if nhỏ the mắt condition này is với still loại thuốc getting nhỏ mắt worse, khác. we will Và nếu như add trong quá trình another sử eye dụng các drop, anh chị and then cảm another thấy là one, mắt khô, and then không another thoải one. So mái you ngứa can see thì for các anh chị hoàn patients toàn có thể who thay are đổi loại thuốc nhỏ mắt possibly quite vì mỗi elderly, người sẽ có một 70, cơ địa 80, khác nhau và 90, phù hợp với một if they loại have thuốc to nhỏ use mắt khác 4 nhau. different eye drops, it is a big problem for them. They Và can't khi mà các anh squeeze the chị sử dụng bottles, they 4 loại can't thuốc nhỏ mắt này remember, trong there's cùng too một many thời eye điểm, drops, có and nghĩa some of the là eye mắt drops của are các anh 2 or chị even đang 3 rơi vào times tình a trạng day. vô cùng nguy hiểm So và to make it easier, we sometimes thị lực của use các the anh chị bottom cũng đã ones mất to dần. combine. So for Lời khuyên là example, we khi can các anh combine chị the first sử and dụng thì các second anh chị one có into thể sử one dụng drop, các the third and thuốc nhỏ fourth mắt one trong into a nhóm 1, second nhóm drop. 2 So hoặc nhóm 3, nhóm instead 4 of bên trên 4 eye kết drops, hợp they're với lại using 2 eye những loại drops. thuốc nhỏ mắt So eye được drops sử are dụng a theo good, liều chỉ định effective, cố and định safe way of getting của các chuyên the khoa về pressures nhãn down. khoa bên dưới. There is a second thing we can do, which is to use lasers. Lasers can Và are một điều khác mostly chúng ta tasked có thể with làm đó là trying điều to trị either bằng improve laser. the Có rất là draining of nhiều fluid loại from laser inside khác the nhau mà eye, chúng ta có or thể áp we can dụng để reduce trị bệnh tăng the nhãn amount áp. of fluid being Có thể các produced, bạn anh chị turning đã off the nghe tap. về And it laser, sounds horrendous. phẫu thuật People khúc think xạ about hay là laser soi đáy mắt.
mắt, horrible, painful, OCT, blinding. It's phần actually sau not. mắt. Nghe What có vẻ rất laser đáng sợ actually nhưng lại rất là is an toàn. Các bạn hoàn focused, toàn a very có thể focused thực hiện beam of energy, tại các phòng khám which nhãn is khoa mà applied to a không very cần đến các chuyên specific khoa thẩm area mỹ. to achieve something that we need to do. It is very, very safe.
usually very quick, about 5 minutes, 10 minutes. And the majority of lasers that we use for glaucoma are done in clinic. Okay, these are different to the lasers you may have heard of Và khi mà các for anh chị điều trị LASIK, tăng nhãn áp bằng correcting laser your thì chỉ cần mất power khoảng and 5-10 things phút like là chúng using ta for đã hoàn thành việc diabetes. điều trị này But rồi. by and large, we have different kinds of laser. The machines are usually quite small. We can Và move chúng them ta có rất around. là nhiều And in loại the case of this điều laser, trị bằng laser you khác see, you nhau, can và see như các this anh is chị có just thể one of thấy our trên clinic màn hình đó rooms. là The những máy móc patient mà is chúng tôi sitting sử here, dụng để and the hỗ patient's trợ face goes điều trị here. bệnh tăng nhãn áp bằng And laser cho we will numb tất the cả các eye, and bệnh nhân. usually we will put a Và little lens, for example, onto Và the khi mà eye, các anh chị đến because the khám thì eye chúng is a tôi very sẽ cho các anh chị small đeo một cái structure. lens chuyên The dụng đặc lens biệt, allows và us cái to lens này có see nhiều thấu kính a khác nhau sẽ giúp magnified view xác through định these ra được special vị mirrors. trí nào Just sẽ allows us to cần see exactly what's tác going động on, đến what they're doing, laser. where the laser is going. So the laser is actually Vì tất very cả precise, các very vấn đề xảy ra focused, trong mắt rất so it's nhỏ very nên safe. cần phải có những thiết bị này để giúp chúng ta xác định được vị trí chính Now, xác. even though we are surgeons, usually as a glaucoma surgeon, I Tiếp do theo not là like một to phương pháp tell the khác, đó patient là they tiến need hành phẫu surgery. thuật. Phẫu thuật Because là một điều mà surgery, không ai mong muốn nghe it đến. means that the Nhưng với vai patient is trò là một really in bác sĩ trouble. phẫu It thuật means tăng that the nhãn eye áp, tôi drops are not luôn sẵn working, sàng the tiến hành laser hasn't really phẫu thuật worked, or này they're nếu not như cần thiết. tolerating the eye drops, Phẫu and thuật này được they are tiến hành still khi losing nào? vision. Khi mà bệnh nhân So không còn lựa chọn surgery is nào usually khác, khi performed mà to họ help the không eye thể to dùng thuốc nhỏ mắt mỗi drain ngày, fluid hoặc from là tất cả inside những the thuốc nhỏ eye mắt to không có outside, tác dụng, manually laser redo cũng it không for hiệu them. quả và bệnh nhân vẫn mất There dần are cái thị a lực lot của of họ, different thì types chúng of tôi buộc phải operations hành that động we can bằng do. việc And the more áp dụng traditional phẫu thuật. ones are at the bottom here, trabeculectomy Và or có a những glaucoma biện drainage pháp device. cách The làm phẫu thuật traditional khác nhau. glaucoma Chúng operations ta are có actually thể quite sử long. dụng They can be biện 45 pháp minutes to an hour to 2 trabeculectomy, đó là cắt hours, bè kũng, and they lower giác the mạc pressure hoặc là very thiết bị dẫn lưu effectively. tản But nhãn áp. as you can tell, it's a very Cắt bè big kũng giác mạc commitment, là giúp tạo ra một because you're lỗ bên operating on trong the mắt, eye for lỗ 2 hours. khác The mới sẽ risks tạo are a ra một little bit đường more, dẫn thủy and the dịch ra khỏi follow-up, mắt. the Còn recovery is a little bit thiết bị dẫn lưu longer. tản nhãn áp thì chúng So ta in có the thể last đưa một 5 to ống 10, vào mắt maybe để 12 years, we've had a chuyển dịch new thủy dịch class of từ bên trong operations điền phòng called ra the khu vực chứa minimally or bên ngoài. Và micro-invasive cái phương pháp glaucoma tiên tiến nhất của operations, đó là chính MIGS. là These are phẫu thuật operations which, instead of tăng being nhãn 1 áp hour, 2 hours, they're about 10 vi xâm minutes. lấn. And they're Đây very là một loại safe, and they can be combined, phẫu thuật some of them, mới with được áp cataract dụng trong surgery. suốt 10 So năm there's a qua. lot of interest at the moment with micro-invasive surgery, but not everybody is suitable for MIGS. And also, because they are quicker and safer, they don't actually reduce the pressures Đối as với much phẫu as thuật the tăng big nhãn áp vi operations. xâm lấn But not thì thời everybody gian thực hiện rất needs the nhanh. big Tuy operation to nhiên không drop the phải là pressure. bệnh nhân nào cũng phù hợp với loại So, phẫu thuật này. Isaac, this is one of the micro-invasive procedure that I do. It's Và called các anh the chị eye có thể stent, thấy được là and đây là một trong những it thiết bị basically mà tôi sử inserts dụng để two điều very, trị, very small sử dụng để titanium phẫu thuật cho stents. các And bệnh nhân của usually we mình. combine this Các anh with chị có thể cataract thấy là những surgery. cái stent It rất only nhỏ được làm adds từ maybe titan, about 5 to 10 minutes to chúng the tôi sẽ end đưa of the vào mắt cataract để operation, có thể hỗ using the trợ thủy dịch same chảy ra ngoài incision with very nhiều little hơn để tránh risk. tình trạng tăng nhãn And áp. the idea Và is các that stent này we rất put nhỏ. these titanium stents into the draining system at the front of the eye. So this little Và brown các anh chị line where the nhìn red trên màn hình arrow thì is các anh chị có pointing, thể this thấy is một called đường the màu nâu là trabecular một kênh meshwork. thoát This is thủy where dịch the nhỏ ở fluid góc mắt được from cấu tạo here, từ the một màng lưới inside of sợi the eye bô kết, drains. và kênh thoát So when we thủy put dịch this này sẽ stent hoạt in, động không được it's tốt, like a shortcut, nên like là a không pipe có nhiều that thủy dịch tiết allows ra fluid ngoài. to Đó là lý flow do vì out sao of the chúng tôi eye gắn a hai lot cái more stent easily. ở đây để thủy dịch tiết ra phía sau mắt dễ dàng hơn. This is an example of a tube, a glaucoma drainage device. This Tôi can vừa take chia sẻ anything về from việc an hour to sử 2 dụng hours thiết to bị do. dẫn It's actually lưu like a hình ống. straw that goes Và into the trong đây eye là and trên it hình là takes các anh chị fluid có thể out thấy of được the eye. đây You là may một notice ống there's a little mà chúng tôi string đưa vào. inside, because the worst thing that can happen after glaucoma surgery is not that the pressure is high, is that the pressure is Và too một trong low. những The điều operation chính is working đối too với bệnh tăng well. nhãn áp Glaucoma đó is là all áp about suất trong balance. mắt rất So cao, we nên là usually chúng will tôi block sẽ đưa một with the tube from đường the ống này inside vào for để about giúp 6 cho thủy weeks dịch to tiết 12 ra ngoài weeks một cách and dễ wait dàng for the hơn để outside to giảm đi áp heal suất up trong mắt, before we ngăn release chặn the tình tube trạng completely. So this is a tăng nhãn tube áp. operation. So that kind of summarizes glaucoma in a nutshell. Và tôi I'd vừa like to chia sẻ cho speak các anh about chị cataract về very bệnh tăng nhãn quickly áp. now. Bây giờ tôi xin đến với What is a bệnh đục thủy cataract? tinh This thể. is a clouding. So all of us have a lens, Đục thủy and I tinh spoke about thể the chính lens xác earlier when là I showed you the sự picture. mờ đục, We have a lens thay inside the đổi độ eye trong at của the thủy front tinh and thể inside tự the eye. nhiên bên trong mắt. This is Thủy usually a tinh thể clear trong mắt lens của when chúng you ta thì are thường là sẽ trong suốt. a Những gì child. mà các anh chị nhìn It's a thấy clear sẽ lens đều before rất the rõ age ràng. of
40, 50. So your vision is always very good when you're young, right? So when you get to the age of 50, 60, 70, the lens
dense, Khi các anh chị ở độ starts to tuổi cloud 40-50 over, thì các anh and chị this thấy can là give mắt you mình vẫn còn nhìn problems with rõ. Tuy nhiên blurring là of khi các anh vision, chị đến độ tuổi từ 50 problems đến with 70 thì các anh reading, chị sẽ thấy mắt mình and mờ đi, also nhòe not đi, just nhìn gì blurring of cũng không vision. rõ. If you have Thì very đó là early lúc mà các cataract, it anh can chị also đã bắt cause đầu things like có những biểu hiện glare. của So when bệnh you're driving đục at thủy tinh night, thể. the car headlights can be quite bright. Ví dụ như You khi các can't anh chị đi stand it. vào ban đêm thì Or đèn contrast xe issues. By sáng quá, contrast issues, các what anh I chị mean cũng is không if thể the nhìn light được. level is a Thì little bit đó chính là low một trong những biểu in the hiện room, mà if khi it's các not anh very chị bright, you struggle mắc to bệnh see đục your thủy tinh phone. thể. You struggle to see the small print. This can all be indications of early cataract. So once again, just to remind ourselves, that's where the lens is. Okay. Trên màn hình là cái vị So trí của thủy tinh thể this is của what chúng it ta. actually looks like to me when I have a look into your eyes and you have a cataract. So this is actually, if I remember Các anh chị có correctly, thể this is nhìn thấy quite a trên màn young hình đây là gentleman một who hình was chụp mắt của taking a một lot bệnh of nhân bị đục thủy steroid tinh thể tablets và for các a anh chị long có time, thể so thấy phần developed mờ a đục ở trên cataract. So màn hình. everything is supposed to be quite clear, but this white plaque is not Khi mà supposed trước to khi các be anh chị there. bị And as you mắc can bệnh imagine, thì it's like me having a phần chỗ pair of này sẽ dirty rất rõ và trong spectacles. It's suốt, all nhưng mà khi các blurry anh for chị the bị đục thủy tinh patient. thể thì ở đây sẽ This có is một phần mờ another đục fairly khiến các young anh chị bị patient mất tầm actually nhìn who và has a bit of bị mất cataract. So thị when I lực look dẫn into đến the eye, là it's all mù loà. supposed to be sort of nice, and the black areas are areas where there's no cataract, and this is obviously in the way. This is a very, very advanced example from someone who has been hit in the eye. So injuries can also cause cataracts Và to đây form. trên màn hình là một tình trạng bệnh How đục thủy common tinh thể rất is nặng. cataract? Now, this is also a Bệnh đục thủy priority tinh eye thể disease. thì It phổ biến is như thế nào? thought to contribute to about Bệnh đục thủy tinh 50% thể of là một global trong những bệnh blindness. về mắt được quan 50. tâm hàng đầu. It is the Người mù leading do đục thủy tinh cause thể of chiếm đến reversible 50% global tổng số lượng blindness, người so mù things trên that toàn we cầu. can actually do Mỗi something năm thì about to có get the khoảng vision back. 400.000 ca phẫthuật When I đục left the thủy UK, tinh we were thể doing ở about Anh. 350,000 to 400,000 cataract operations per year. So on a typical list for me, in the morning, for example, I would be doing about 12 to 14 cataracts in one morning. And Và in ví the dụ như bản United thân tôi, States, trong we một ngày estimate chỉ trong by buổi sáng tôi có thể 2032, we will be tiến doing hành about, khoảng từ there 12 will be đến about 40 14 million ca đục cataract thủy tinh thể patients chỉ trong một buổi sáng mà thôi. by the year 2032. Okay. Và vào năm What 2032 are the causes thì of ước tính là cataract? ở Mỹ sẽ có khoảng It's 40 pretty triệu người bị similar đục to thủy tinh thể. glaucoma. So Vậy if những you nguyên nhân have, nào để if dẫn đến your bệnh age đục is thủy tinh increasing, thể so mà chúng if ta you are cần 20, phải 30, biết? 40 years old, it's unlikely that you will have cataract Đó unless là you have an sự eye gia problem tăng or về tuổi you're on tác. medication. If you Khi are mà chúng ta 50 and above càng in lớn Asia, tuổi thì chúng then ta there sẽ will càng dễ be a dàng bị little đục bit thủy of tinh cataract thể. that's starting to form. When I was in the Hoặc là nếu UK, như we started bạn to đã see từng them có between những tổn 60, thương về mắt, 70. bạn So từng I phẫu think thuật we về do mắt, get them a ví little dụ bit như earlier là in Asia. tăng nhãn áp, And thì nguy I cơ can't bạn prove this, bị but I đục thủy reckon it tinh might be thể due to cũng the sẽ sunlight, càng for example. lớn hơn và If you càng have sớm previous hơn. eye injuries, it can cause cataract. Previous eye surgeries can cause cataract. If you have other medical problems, for example, diabetes, it can cause cataracts. Và And nếu như bạn it's bị the tiểu same đường thì with chắc chắn rằng bạn glaucoma, cũng sẽ bị steroids. So đục if thủy you tinh are on thể nhanh any hơn, form of hoặc steroids, là it các can bạn sử also dụng give thuốc you trong thời gian earlier dài cataracts. với thành So just phần be là very steroid. careful about Thì steroids. steroid này là một loại hormone, How do thì we nếu như mà treat các anh chị sử dụng cataracts? trong thời gian dài sẽ Now, ảnh hưởng rất thankfully, lớn đến việc well, các anh chị first of bị all, the đục thủy bad tinh news is thể. you Bên need cạnh đó surgery. cũng You là need bệnh surgery tăng for nhãn your áp. eyes. There is no Vậy other những phương medical pháp điều trị nào có thể treatment, no eye giúp các drops, anh no chị nothing that you can use to treat cataracts. But thankfully, may mắn là khi cataract chúng ta surgery has được biết evolved rằng over the căn bệnh last nguy 60, hiểm nhất 70 dẫn đến mù years. lòa thì vẫn có In thể the chữa trị past, được. we Và used to be, trong suốt in the nhiều 70s and 80s, when you had 60, your 70 năm cataract qua done, thì you have to bệnh đục stay thủy in tinh hospital thể for đều 1 được month, giải phẫu, and usually done phải under tiến a hành phẫu thuật. general anesthetic. It Và was a rất big tiếc là thing. chúng tôi And không thể nowadays, nào cataract sử surgery, dụng cách nào especially, khác. for Chúng tôi example, không at thể Isaac, you come in the cho các bạn morning, dùng you thuốc will nhỏ leave mắt, in the hoặc morning. cũng không You thể come in nào the cho bạn uống afternoon, thuốc, you chỉ will có leave thể in the làm phẫu afternoon. thuật This mà is a thôi. day case procedure now. There is Và no bệnh đục need thủy tinh for thể là overnight một hospital bệnh mà stay. chúng ta có Now, thể the hoàn thành trong amazing thing ngày. is, Các anh you chị might không think, phải ở lại bệnh operations on viện. the eye, it's horrible. Mỗi ca Actually, đục thủy tinh the thể chỉ majority of cần mất cataract operations, we khoảng actually 5 just đến 10 use phút là chúng ta eye có thể drops hoàn to thành được một numb ca the đục thủy eye, tinh thể. Và với nothing nhiều bác else, sĩ no thì có thể injections, là hoàn no thành nothing. trong vòng 3 đến 5 phút mà thôi. Occasionally, we still have to give you a small Và injection bệnh like đục when thủy you go tinh to the thể này chỉ dentist, cần là gây but tê this is very cục rare. bộ, và các anh chị It không cần usually phải gây takes tê 5 hơn. to 10 Chúng ta chỉ minutes, cần dùng thuốc usually nhỏ mắt less. gây tê And thì also, there is a chúng very ta đã high có thể tiến hành success and very phẫu thuật đục high thủy tinh thể rồi. satisfaction rate.
Và tỷ lệ thành công this is của very các ca phẫu important, a thuật đầu very tủy tinh important thể rất point to cao. make. So Bác sĩ phẫu it thuật cũng sounds phải like rất a cẩn small trọng thing trong việc lựa nowadays, chọn but đúng it's bệnh like when nhân. you're on an Nếu như sử aeroplane dụng going loại somewhere for your nên sử holiday. dụng loại đục You don't thủy tinh actually thể see nào, how much ca work phẫu the thuật nào pilot sẽ puts diễn in ra to như try and thế nào, plan tại vì mỗi everything, người sẽ to rất khác check nhau. everything Nên là nếu safely. chúng ta có It's một the kế same hoạch with kỹ, cataract trao surgery. đổi kỹ lưỡng giữa bác sĩ và bệnh Everything nhân has thì to be tỷ planned lệ thành công lên and đến thought about trên by your 95%, surgeon. So thành they công have rất to cao. sit down,
have a look at your eye, make sure there are no other issues, do a few Và khi mà investigations to các check that bạn there are no muốn other tiến hành problems. đục thủy tinh And thể thì also, lúc đó các bác the sĩ chuyên main khoa thing that nhãn cũng has sẽ to ngồi be lại với các discussed anh with the chị patient at khám this mắt, kiểm point tra mắt xem là is tình what trạng mắt các lens anh do chị we là như thế replace it nào. with? Thủy Because tinh thể, when loại we thủy tinh take thể nào away sẽ the phù hợp cloudy với các lens, anh chị, it is standard thì lúc practice đó to là replace chúng ta that mới có lens, and I'll thể show you in a tiến second. hành phẫu It's thuật. standard practice to replace that lens with a new man-made lens. Now, the beautiful thing about this new man-made lens is it can actually correct your power. Some of it can help. Some types of lenses Và can khi help you chúng read. ta tiến So hành phẫu thuật you đục may thủy have tinh heard of thể thì things like the multifocal sau khi lenses, the loại bỏ đi cái monofocal phần lenses. You mờ may đục have thì heard chúng ta people sẽ saying, thay I've thế had vào the đó bằng best lens put một in. lens I mới, need to thủy tinh thể emphasize here, mới there are với so cường many độ phù different hợp types of và có thể giúp lenses. các anh chị điều There is trị no những such vấn đề thing liên as quan the đến best cường lens độ for của you. mắt và các chỉ số There có is thể giảm về only không. the most suitable lens for you. There is no such thing as the most expensive lens is the best lens. So when you put the wrong lens into the wrong eye, Các anh chị that's hãy lưu lưu ý people start là having a lot of tại sao tôi problems. lại khuyên So các if anh you chị do là ever chúng ta find cần yourself phải trao having đổi kỹ lưỡng cataract, với lại bác sĩ speaking nhãn to your khoa. surgeon, Tại vì việc make lựa sure chọn that thủy they tinh thể know phù hợp what với các anh lens is chị the most thì rất suitable quan trọng. lens for Không you. phải loại nào đắt tiền cũng là loại tốt. So for Các anh those of chị you hãy who are a chọn loại little phù bit hợp với mình. squeamish about eye pictures, operations, this is probably the time to look away. I will be Và talking đây you là through một the cataract hình chụp operation tôi chụp lại quickly bằng and then kính hiển vi showing khi you a tôi video tiến without hành me phẫu talking. thuật đục thủy tinh So thể cho một khách hàng. this is the eye. When I look down the microscope, this is the view that I get. Okay, and because the eye is small, we have to use a pair of microscopes. This is the lens. The orange lens is just from where the light is Phần màu bouncing hồng đó back chính là from thủy my tinh thể của chúng microscope. ta. You can see a cloudy patch here. This is the Và các anh chị cataract. có thể thấy So phần mờ we đục have to ở get phía trong into thủy the tinh thể eye của mình. with a little incision here. This blade Và khi looks very tiến big, hành phẫu thuật but thì tôi sử actually this dụng is một only thiết about bị 2.4, rất nhỏ, 2.2 millimeters, very small. nhỏ khoảng And we don't 2,2 actually mm remove mà the thôi. whole cataract. So once we're inside the eye, we will actually tear. Và khi tiến hành thì tôi the sẽ front tạo một đường hình tròn, surface đường of hình the tròn ở lens. trên We bề don't mặt của remove thủy the tinh whole thể. lens. We make a little hole, and then we remove inside, and then there it leaves a little bag. Okay, and then we put the new lens back into the bag. So once we've torn a Và khi mà circle, hoàn thành thì chúng ta we sẽ would go in with some thêm water to một cái float len the lens nhân up. tạo vào bên trong, thay thế vào bên Now, trong. because the incision is very small, 2.2, 2.4 millimeters, but this thing is so big, how do we remove it? We have to break it up into very small pieces. Các anh chị có I'll thể show thấy you là thiết later bị mà chúng on. tôi đưa vào rất So nhỏ, we tuy use nhiên là this, len của which is chúng an ta ở ultrasound khu vực probe to bị break the cataract đục up, rất lớn and then thì we làm suck thế nào chúng ta có thể ra everything được. Các through anh chị có here thể out of the eye. break, làm nhỏ các phần đục There we của go. chúng ta That's one piece trong being thủy tinh thể removed. ra thành từng phần nhỏ và chúng Now, ta once sẽ the bỏ ra main ngoài. part of the cataract has been removed, we will have to polish the rest of the bag, Và sau the khi empty bag that's lấy been phần left. đục ra Okay? ngoài thì Once chúng ta that sẽ has làm been sạch cái phần polished, còn lại. now this is the lens that goes back into the eye. Now, because the lens is quite big, we can't insert it straight in. We used to do that. So in the old days where we do not, so the lens is now folded, okay, and it will unfold when we put it into the eye. In the old days, we used to make an incision which went all the way from one end to the other and just push the whole lens in. That's no longer the case. We will inject the lens, which unfolds itself, okay? And again, so this is a part where I show the actual video. I'm not going to speak. It summarizes everything that I've talked about so far about the cataract procedure. Và bây giờ tôi xin mời các anh chị xem một đoạn video tiến hành phẫu thuật đục thủy tinh thể.
Okay, so you may have noticed that at the end, we do not use any stitching routinely. And after the operation, anh chị cũng có usually thể you will thấy have là some tại eye đoạn drops to khi mà use for kết thúc, about a month or ca phẫu thuật thì so. chúng tôi không thực I hiện usually ask you to bất kỳ refrain việc vảy from vết any thương nào. heavy lifting or strenuous Và một exercise lời for about khuyên a dành cho các week. anh chị là But khi các anh chị usually the hoàn thành ca recovery is phẫu very thuật thì các quick, anh chị and a lot không of được làm patients vết come thực back the nặng, next day không already được làm seeing vực nặng almost kể cả việc 20/20 nhà, vision. không luyện tập nặng trong ít nhất Okay, một tuần. so moving on quickly to diabetes. This is a condition which affects the back of your eye, and it can Tiếp be a theo là chúng ta sẽ complication of nói having về một diabetes. bệnh And the liên quan đến tiểu longer you đường, have đó là bệnh võng diabetes, the mạc tiểu more đường, likely một you vấn are to đề have cũng rất là thường gặp. problems with the back of the eye. This is because the high blood sugars will damage the Khi bạn retina, the bị tiểu đường trong important một thời gian layer at the dài back of the thì eye, thời gian bị and tiểu the đường blood càng lâu vessels. thì các cái biến When the chứng blood của nó sẽ ảnh vessels hưởng are rất xấu damaged, they đến can mắt của bạn. become blocked, they can become leaky, they can grow Lượng đường huyết abnormally, cao sẽ gây and tổn thương this đến is a võng mạc problem ở phần đáy because it mắt can của bạn và cause đồng thời cũng làm blurring of tổn vision, thương it tới can các mạch cause máu ở phần đáy. loss of Và vision đây from là những mạch máu bleeding at the quan trọng back of đóng your vai trò cung eye. cấp dinh It dưỡng can và give dưỡng you chất cho black mắt, floaters, and it can dẫn also đến lead to có thể gây xuất glaucoma. huyết. Nên So là in the UK, chính if những you cái have tổn thương này có thể gây diabetes, xuất huyết và once a tắc year, nghẽn. you go for photographs of your eye, someone checks it, Và and ít if nhất là there's một a năm thì các problem, anh chị it gets sent cũng to the cần hospital phải đi doctor. kiểm tra lại, So it's the same thing kiểm tra mắt here của with mình, kiểm glaucoma. tra If các you chỉ have số về diabetes, đường your huyết eyes cũng như huyết need áp, phải to đảm be bảo là tất checked cả các chỉ once a số year này at của chúng least ta by phải an eye nằm trong tầm specialist. kiểm They soát. need to have a look for bleeding and everything else, okay? Again, it's listed as a priority eye disease. 5 million people are blind from it. This was 2002, so it's a lot higher now. It forms about 5% Và of theo global những thống blindness. kê của Tổ chức Y And tế Thế giới thì amazingly, đây cũng là một trong 50% những of bệnh về mắt American được đặt lên patients hàng with đầu. Một diabetes trong những nguyên are nhân not dẫn đến mù aware that lòa they have ở những người problems trẻ with trong the độ eyes. tuổi This lao is động, the và có developed khoảng 5 country. triệu người So bị think mù trên about toàn the thế giới numbers vào năm here. 2002 và hiện con số đó đã tăng lên. How do we treat Bệnh võng mạc đái or tháo how do we đường prevent chiếm and treat this 5% tổng problem? số người You mù have to trên first toàn thế control giới. your blood Và pressure cách and your điều blood trị của sugar. chúng ta là Diabetes is a như thế problem nào? which affects all parts of your body. If you have uncontrolled blood Đầu tiên pressure là and chúng ta sugar, you cần run the phải risk of heart đảm attacks, bảo là strokes, kidney lượng failure, đường and trong also máu eye và đường huyết problems. So cũng you need to phải control luôn được all of kiểm this. soát tốt If you khi have mà các anh problems chị inside the eye mắc from bệnh trong giai đoạn diabetes, đầu. Điều này usually rất we cần will thiết use a vì người tiểu đường, combination of vì tiểu đường không laser chỉ ảnh hưởng or đến mắt sometimes mà còn injections ảnh into the hưởng đến eye, tim mạch, and thận, also não của các possibly bạn. surgery Huyết áp in the cao, đường eye, huyết for cao which we có would thể dẫn usually đến những ask you cơn to đau see tim hoặc our đột quỵ, và vì subspecialist vậy việc kiểm retinal soát huyết áp colleagues. và đường huyết But rất the quan key trọng. thing is you need regular eye examinations if you're diabetic, so Đôi we mắt can pick the và problems nếu khi up mắt của chúng ta xuất early huyết võng and mạc treat thì them and dẫn stop đến you việc mất from dần thị losing lực, vision. nên là chúng ta có thể điều trị This bằng is a thuốc young lady who's tiêm had trực tiếp và diabetes for hoặc là quite a mổ while. laser. This is the optic nerve at the back of the eye, blood vessels here. You can see these Các anh chị abnormal có thể areas thấy here trên in màn hình white, như which là are tôi what đang we chỉ call đó là cotton wool những spots. thần These are kinh vị areas where giác the ở phía blood sau mắt. vessels, the blood supply is not very good. Oxygen supply is very poor. You have a lot of abnormal bleeding spots also. And this is the center of your vision. So if it starts affecting this part, then you will lose vision. So this is one of the biggest causes of visual loss in young working adults in the world. And these are laser marks which we have applied to the patient to try to get all these things Hình to ảnh go mà các anh away. chị đang xem đó là And this về patient has một probably had người about bị tiểu 3 đường to nghiêm 4 to trọng, và 5,000 laser người burns. này là một cô gái trẻ ở độ tuổi 25. So just to tie everything up together, a lot of these common eye conditions are blinding. Okay, they are silent in the early stages. Và So chúng ta cũng please, hãy cùng nhìn early lại diagnosis and early là treatment is important. If you nội dung give mà us chúng ta đi qua more to ngày hôm work nay. with and more to Tất cả save, những bệnh liên then quan về you mắt are đó more là likely những to keep bệnh your không vision. có biểu hiện ban It's đầu, important to không get có your triệu eyes chứng và checked được xem and như your là eyes kẻ lấy đi screened thị if you lực have thầm risk lặng của chúng factors. ta. It's the Điều same quan as blood trọng là pressure chúng and ta your cần usual phải phát annual hiện health check. kịp Do thời, not phải luôn luôn neglect kiểm tra your thị lực, eyes. đi kiểm tra mắt Okay, định thank you kỳ very thường much. xuyên để có thể đảm bảo và cứu lấy thị lực của mình. Xin cảm ơn Hảo, tất 非 cả các 常 anh 感 chị. 谢我们